Gắn. Xem nè. Đó. Máy phe phẩy luôn. Đó, thấy chưa? Đã. Xin chào mọi người đang xem kênh Diệu Anh TV. Hôm nay mình và ba chồng lên rẫy để lượm hạt dẻ mùa thu nè mọi người. Ở phía sau mình là một khu rừng rậm rạp luôn. Ở trên này có chó sói nè, heo rừng nè, hươu nai hoẳng đồ nhiều lắm luôn. Có rắn nữa, mọi người ớn quá. Thì bây giờ mình cũng phải đánh gan mình để mình lượm thôi. Như mọi người đang thấy cái tàn lá sum xuê này là cây hạt dẻ đó mọi người. Rất là to luôn đúng không? Và đây là cái gốc của nó. Ồ, hai cây dính chùm luôn. Ba chồng mình đang phăm đi lên để lụm. Mọi người xem ở dưới đất nè, nó rụng đen đất luôn á. Một số thì cũng bị sâu với lại bị con này con kia nó lụm ăn. Bây giờ mình sẽ dành ăn với nó. Mình lụm dài xuống dưới kia luôn á. Ở trên này nhiều muỗi quá mọi người ơi. Muỗi dằn không à. Mình mới đứng đây có một chút xíu thôi mà muỗi nó bu mình xèo xèo luôn rồi nè. Coi hạt dẻ kìa. Quá trời luôn. Mình dùng cái kẹp dài như vậy nè. Mình tách cái hộp của nó ra rồi mình lấy cái hộp thôi. Còn cái vỏ của nó không có ăn được. Nó rất là nhọn và cứng luôn á. Đụng vô đau tay lắm mọi người. Như mình đã nói ở cái video lượm hạt dẻ 2 năm trước là cái này mà đem đi quýnh gan là chuẩn luôn, không cần chỉnh luôn á. Khỏi cần phải tạt axit hay gì cho nó phạm pháp, tạo nghiệp. Rồi ba chồng mình đây cái mắt kiến thành điệu ghê luôn. Lụm bỏ vô bao. Wow, bữa nay được một mùa bội thu rồi. Wow, một chùm này 2 trái luôn nè mọi người. Wow, rất là to luôn á. Bự quá. Ủa tự nhiên lấy cái tay cầm chi mà dùng bao tay hay gì trời, đau quá. Mình thấy dùng tay gì cái bộ nó lẹ hơn á. Quá trời luôn. Ngồi trên đây mát mẻ mà yên tĩnh ghê luôn á. Nếu như mình được quay trở về với núi rừng á. Tránh xa cuộc sống ồn ào bụi bặm của phố thị. Ôi da, đau quá. Bão á mọi người, cho nên là nó rụng đen đất luôn nè. Hình như là nguyên cái cụm này là tới khoảng 10 cây hạt dẻ lận. Nãy giờ hai ba con mình cũng đi lên được khúc rồi đó. Không biết là mình đi tuốt bên trên kia nữa thì sẽ có cái gì ha. Không biết có một cục vàng không, giống như trong chuyện cổ tích gì đó. Quá trời luôn. Làm tay gì chó lẹ. Đau quá. Ôi trời ơi, đâm đít.
Wow, được hai trái. Đây, một chùm này 3 trái luôn nè mọi người. Mà có lẽ là nó sẽ bị sâu hết nhiều lắm. Ây da, đau quá. Ở đây có mấy trái nè mà nó hơi nhỏ xíu, có bị sâu nữa. Bự quá, 2 trái luôn. Muỗi cắn quá trời luôn mọi người ơi, nó cắn muốn chết luôn. Nó bu lại. Mấy con muỗi trên này nó thèm thịt người ta lắm nè. Trời ơi, nó bu lại xèo xèo nó cắn nha. Ngồi trên này mà thấp thỏm lo âu. Sợ rắn mọi người. Wow, ở đây có một nhánh cây bị gãy mà nó khô luôn nè. Cái này mà mình đem về mình làm củi chụm á là đã lắm luôn. Rồi nó dài luôn. Nó dài tới trên đó luôn nè mọi người. Thấy không? Nè. Ôi, khúc cây này mà chụm củi nấu rượu là ngon, khỏi chê. Nó chê lủng lẳng vậy đó. Gừng nè. Ở trên này á mình không có lên được tự ý đốn rừng đâu. Nếu mà mình đốn vậy là bị phạt liền, là vi phạm pháp luật liền. Rồi ba chồng mình nãy giờ làm được một bao bự quá mọi người ơi. Ông lụm sao mà hay thiệt. 밤이 좀 많이 있는 데는 사람들 많이 다 취직하고. Nè. Ba mình nói mấy chỗ nào mà có hạt dẻ nhiều là người ta lên ta lượm hết trơn. Wow, bà chồng mình lụm như là kiến tha mồi vậy đó. Làm rất là cần cù và chăm chỉ. Cứ làm từng chút một mà nãy giờ được một đống luôn.
Nó không vô trong bột được. Con nhái gì nhìn ngộ quá nè mọi người. Anh Nhân, hello. Wow. Bự quá. Wow. Đó, đây thành quả của hai cha con mình lụm nãy giờ mọi người, được con thao. Bây giờ mình sẽ bỏ vô trong bị này xách về luộc ăn nha. Ba chồng mình đeo mắt kiếng thấy có ngầu không? Giống bao lúa bên Việt Nam mình ha. Mọi người xem cây thông nè mọi người, thẳng tắp luôn á, mà nó rất là to luôn. Cây thông này mà tới Noel nó chặt về trang trí là không ai chơi lợi mình luôn. Đó mọi người xem nè, thấy không? Ở dưới góc gần đây thì có một cái mả, mà cứ mỗi mùa trung thu là sẽ có người đến để viếng mộ á, và người ta cũng sẽ lụm hạt dẻ. Cái phía cái mả này có nhiều hạt dẻ nó rớt lắm mọi người, mình không dám vô lụm. Bây giờ lụm xong hạt dẻ rồi mình sẽ quay vòng vòng mấy cái luống rau của ba chồng cho mọi người xem nha. Như hôm bữa mình có nói đó, thì dê là bị chó sói trên rừng xuống ăn hết rồi. Và ba chồng mình có giữ lại con chó đó để nuôi, nhưng mà cũng bị người của cái quận á, người ta kêu là thả đi đừng nuôi, và ba chồng mình thả luôn rồi. Cho nên bây giờ là chỉ còn một con chó trắng ở đằng kia thôi, nuôi làm kiểng chơi thôi chứ không còn nuôi con gì nữa trơn á. Đây là cải thảo ba mình trồng để tới mùa làm kim chi làm nè. Cải thảo trên này thì rất là may mắn là nó không có bị ảnh hưởng của bão như ở dưới cái miếng vườn ở nhà mình. Miếng vườn nhà mình bây giờ là tan quang luôn. Trên này nó còn rất là ngon, cũng còn vớt vát được mớ. Bên kia là cà tím với lại ớt rồi đó. Thì hái cũng hết mùa rồi, bây giờ là hết mùa rồi, chuẩn bị vô mùa đông rồi mà. Mùa đông tới thì mình bắt đầu trồng những loại rau mùa đông. Thì ở đây ba chồng mình mọi người thấy nè, làm đất xong xuôi hết trơn rồi, xanh xanh nhú nhú nhỏ nhỏ đó là ba cái cải mùa đông. Còn cái luống trắng trắng đằng kia là ba cái chưa hai ăn xét mồi á. À tỏi, nãy nói mình quên, tỏi. Đằng kia là cũng dài luống bắp cải luôn.
Còn chỗ này á là sẽ trồng dưa gì nương mỗi xíu mưa á. 아, 양파. À, củ hành. Nói mà mình quên hết trơn rồi. Đó. Bây giờ ba chồng mình chuẩn bị làm đất. Mũi cắn quá trời luôn. Châu chấu cào cào gì nè mọi người. Nằm im bất động giống con ếch nữa lúc nãy nữa nè. Wow, ở đây có một trái bí màu xanh rất là to luôn. Bí này gọi là giống như là bí ngòi vậy đó mọi người. Để nấu canh đậu tương ăn rất là ngon. Nhìn trái bí xanh xanh này nhớ con rắn hồi nãy. Hồi nãy mình gặp con rắn gì không biết mà nó màu xanh mà nó nhỏ xíu xíu mọi người. Nó bò, nó gặp mình nó cũng bò chạy mà mình cũng chạy luôn, hai người hai hướng luôn. Má ơi, nhớ lại còn kinh khủng nữa. Mình sợ nhất là mấy con động vật gì mà nó dài dài mà nó uốn éo ngoắn ngoéo á. Con trùng thì không sợ nha. Wow. Ba chồng mình đang kiếm có bầu bí gì không, mà mình nghĩ là chắc hết mùa rồi. Ruộng lúa người ta thu hoạch rồi hết trơn mọi người. Bên này á, gần thu hoạch là người ta để cho đất khô, cái bắt đầu người ta lùa mái vô người ta cắt, rất là hiện đại luôn. Về ba ơi. Không có đâu ba ơi. Mọi người xem nè, ở dưới con suối này có mắt vịt trời nè mọi người. Nhưng mà ở bên hàng này người ta không có ăn, tại vì người ta sợ bị nhiễm ba cái loại dịch cúm gia cầm á. Nè, ở trong này nó đang bò ra nữa nè mọi người thấy không? Đó, nó bò ra nè. Trời ơi, nó mập lù luôn. Động vật hoang dã, người ta không ăn. Ngon gần chết luôn, phải mình bắt được là mình ăn. Nó bò kìa, nó bò kìa. Mà đụng tới là nó bay, khó bắt lắm. Giống như là trong mấy cái chuyện cổ tích mình hay đọc ngày xưa đấy, mấy vịt trời nè, mấy nàng tiên không đó. Wow, ở đây có một cái cây rất là to luôn. Và dưới gốc cây người ta dựng một cái ngôi nhà nhỏ như cái chòi vậy đó, bằng cây rất là đẹp, cho những người trong thôn này đến để mà nghỉ trưa á, hoặc là ngồi hóng mát buổi trưa, mọi người tụ tập lại 8 đồ. Có cụ già đang ngồi hóng mát nữa kìa. Đó, thấy chưa? Đã không mọi người? Wow, làm cái nhà ngon lành luôn chứ không phải nhà chòi nha. Đó, trời ơi, cây đã thiệt. 딸꾹 드라마 한 페이지 나옵니다. Mấy bác này đang lặt đậu nè mọi người. Kêu mình quay đẹp đẹp nha. 장은야. Ở đây có một cái chòi nè. Ở Hàn Quốc này nếu như mọi người đi về các thị trấn nhỏ là hoặc là các cái quận huyện rồi đó là sẽ có rất là nhiều luôn. 동미회관. Đây là hội quán của cái làng. 마을. Cái làng này, cái làng này. 노인복지회관. Mấy ông bà cụ rồi những người ta là sinh hoạt á mọi người. Đó, ruộng lúa thu hoạch, có miếng thì cắt rồi, có miếng thì chưa cắt, giống như Việt Nam mình vậy ha. Quê hương miền Tây dấu yêu. 저기 쌍조강 공룡 발자국 사진. 삼천포 가는데. Nè, mấy cái tấm hình người ta dục bỏ kìa mọi người. Nè, cá đi tiếp nữa nha. Về miền Tây gạo trắng nước trong. Đó, ơi trời ơi mọi người coi kìa, tỏi kìa, xanh xanh kia là tỏi đó mọi người. Đó. 황소. Mới đây mà người ta trồng tỏi vậy đó mọi người thấy không? 황소사료. Manual bờ xúc xí mà xìu. 마늘 5원. Wow, trồng manual ngon lành luôn mọi người ơi, quá trời đã luôn. 안녕하세요. Bà cụ dễ thương không? Miền tình quê của Hàn Quốc cũng như Việt Nam mình vậy thôi mọi người. 안녕하세요. 안녕하세요. Rất là thân thiện và dễ thương.
Đó, nhà lợp túp lô giống như Việt Nam mình vậy đó. Mấy cái nhà cũ cũ là của các cái người già á mọi người. 대한민국 경상남도 Thì bữa nay quay cho mọi người xem một cái cảnh cuộc sống 고승군 nè, 고승읍 덕설리 những cái 선동마을. chồng ba chồng mình đang đọc cái địa chỉ của cái quận này, cái làng này nè, cái làng này là cái làng Sơn Tông, không phải là chỗ mình ở nha. Thì mỗi một cái cụm mà người dân ở sẽ là cái làng khác nhau. 내려가고 찍을까? Nè, wow, nè, mọi người xem hai bên đường những cây cái gì ta, cái ngân hạnh hả? Chút xíu nữa thôi là nó sẽ chuyển sang vàng đỏ luôn, rất là đẹp. Hai bên thì ruộng lúa. 좀 올래? 내려가고. nè. 여기 나 정지하고 있을게. Ồ, ruộng lúa nè mọi người, mênh mông bạt ngàn như quê mình luôn á. Wow, đã ha. Dưới gốc á, đất thì nó khô queo cứng ngắc luôn. Mọi người xem nè. Đó. Máy nó vô nó cắt mà phải cứng ngắc luôn, nhưng mà nó sống được hay thiệt. Rạ nè, lúa nè mọi người. Dạ, bông vàng hạt mày nhìn đã con mắt. Có ai nhớ cái quảng cáo này không? Mình nhớ là ngày nào mình cũng xem cái quảng cáo nói câu đó chăng á, quảng cáo thuốc gì mình quên mất tiêu rồi. Không biết là các bạn ở miền Tây thì chắc là sẽ có xem mà. Ồ, cây lúa nè mọi người. Ô, nó trĩu hạt luôn nè, nó quằn đọt luôn nè, vàng luôn. Gió thổi qua nó rì rào. Một âm thanh rất là quen thuộc và im dịu, khiến mình được xả stress bao muộn phiền nơi phố thị. Còn đây á là một đám bông cỏ lao nè mọi người. Wow, dài tới đằng kia luôn á, rất là nhiều. Ở Hàn Quốc này có lễ hội bông cỏ lao á, ở những cái tỉnh khác á, rất là gần trên Seoul đó mọi người, rất là nhiều luôn. Một cánh đồng bông cỏ lao hả, nó ngang phải chừng cả mấy cây mấy công vậy đó, mà người ta tới tham quan rất là nhiều. Đẹp quá mọi người ơi. Ở đây có một hàng này thôi mình thấy rất là đẹp nè. Dài tích tắp lại tới đằng kia luôn. Phía trên là cây ngân hạnh nữa chứ. Trời ơi, cảnh này mà sống ảo là ai chơi lại. Wow. Gió thổi qua là nó lại rì rào, phe phẩy luôn. Ôi. Còn dưới chân á, thì suối róc rách chảy nè. Trời ơi, cảnh này mà sống ảo ai chơi lại. Chuẩn không cần chỉnh luôn. Rồi, bây giờ về tới nhà rồi mọi người ơi. Cảm ơn mọi người đã xem video của Tiên nha. Nếu thấy thích thì đăng ký, nhấn chuông, like và comment ủng hộ cho Về Quên TV. Giúp ai cũng vậy, giúp dùm Tiên. Tiên cảm ơn. Tạm biệt mọi người.